10 phong tục kỳ lạ và những việc cấm làm ở Campuchia có 102 trên thế giới. Hi! Rất vui được chào đón các bạn đến với kênh Kỳ Lạ Chuyện. Và đúng như tên gọi, đây là một kênh độc nhất vô nhị số 1 Việt Nam. Và chúng tôi sẽ phát sóng định kỳ vào khung giờ 19 giờ mỗi ngày trên kênh Kỳ Lạ Chuyện. Nào, ngay sau đây chúng ta hãy cùng khám phá nội dung của đoạn video ngày hôm nay nhé! Như các bạn biết đấy, mỗi quốc gia trên thế giới đều có những phong tục tập quán riêng biệt, tạo nên một nền văn hóa thế giới phong phú sắc màu. Campuchia tuy không phải là quốc gia có du lịch quá phát triển, nhưng vẻ đẹp trầm mặc, bí ẩn của những di tích hàng thế kỷ và những con người đôn hậu nơi đây luôn có sức hút đặc biệt. Và cũng giống như mọi quốc gia khác, khi đến đây, du khách cũng phải tuân theo những nguyên tắc văn hóa và phong tục riêng của đất nước này. Hôm nay hãy cùng Kỳ Lạ Chuyện khám phá 10 phong tục kỳ lạ và những việc cấm làm ở Campuchia, khiến thế giới phải sốc nặng nhé! Thứ nhất, không ăn hay bắt tay bằng tay trái. Điều này chắc chắn sẽ gây không ít khó khăn cho người thuận tay trái đấy. Tuy nhiên, nhập gia thì tùy tục, dù thế nào thì vẫn nên chú ý đúng không nào? Người Campuchia quan niệm rằng tay trái chỉ để làm những việc khi ở trong nhà vệ sinh. Vì vậy, khi ở Campuchia, bạn nên lấy thức ăn và làm nhiều việc khác bằng tay phải, không nên dùng tay trái, đặc biệt khi bắt tay người khác. Ngoài ra, nếu muốn chỉ một món đồ hay một ai đó, bạn nên dùng cả bàn tay phải, tránh dùng một ngón tay trỏ để chỉ. Đây được coi là hành động bất lịch sự lắm đấy. Thứ hai, nhiều điều cấm kỵ khi đi chùa. Campuchia là đất nước theo đạo Phật. Phật giáo đã tồn tại ở đất nước này từ ít nhất là thế kỷ thứ 5 sau công nguyên. Chính vì vậy, triết lý sống của đạo Phật từ lâu đã trở thành dấu ấn nổi bật nhất tại đây. Thế nên bạn đừng quá sốc khi có khá nhiều quy tắc mà du khách phải tuân theo khi đến thăm các ngôi đền ở Campuchia. Bạn nào muốn đến thăm xứ sở Chùa Tháp, hãy ghi nhớ những quy tắc này nhé. Bạn không được phép mặc váy rộng rãi, đi dép lê khi vào chùa. Không được sờ, ngồi đè lên hoặc vẽ nguệch ngoạc, ký tên vào chùa hoặc các tượng trong chùa. Phụ nữ không được phép chạm vào các nhà sư vì người Campuchia xem đây là hành động làm hoen ố danh dự của các nhà sư. Cuối cùng, khi mua tượng Phật, bạn không được bỏ vào túi vì điều đó xúc phạm đến tín ngưỡng của người dân nơi đây. Cũng không có gì quá khó mà không thể tuân theo phải không nào? Hãy tôn trọng luật lệ và tránh những điều cấm kỵ của cộng đồng, vì đây là việc nên làm, thể hiện ý thức cá nhân của mỗi người. Thứ ba, nhiều điều cấm kỵ khi đến thăm nhà. Không chỉ có đền chùa thôi đâu, du khách chắc chắn cũng sẽ khá hoang mang trước nhiều điều cấm kỵ khi đến thăm nhà ở Campuchia nữa đấy. Đừng vội than phiền họ rườm rà lắm luật lệ. Cùng tìm hiểu xem để tuân thủ đúng cách khi đến đây du lịch nào. Người dân Campuchia nổi tiếng là hiền lành, chất phác và vô cùng thân thiện. Nhưng vào nhà tùy theo tục nhà, vào sông tùy theo khúc sông. Họ cũng có những quy tắc riêng mà du khách phải tránh để hòa đồng hơn với họ khi đến vùng đất này. Không đi giày, dép vào nhà dân. Không cầm đũa và ăn trước mặt chủ. Nên mua một vài món quà nhỏ để tặng gia chủ như trái cây, bánh, hoa để tỏ lòng thành kính. Đây là những quy tắc cơ bản mà bạn nên lưu ý khi đến thăm nhà ở Campuchia. Trước khi ghé vào homestay, bạn có thể tìm hiểu trước để tạo ấn tượng tốt với chủ nhà nhé. Thứ tư, cấm kỵ làm mất sự tôn trọng của hoàng gia. Chắc hẳn du khách nào cũng ao ước được một lần chiêm ngưỡng cung điện hoàng gia nguy nga, lộng lẫy khi đến Campuchia. Chính vì sức ảnh hưởng lớn của hoàng gia mà ở đây có những luật lệ nghiêm ngặt được đặt ra để bảo vệ sự tôn nghiêm của nó. Người dân ở đây luôn tôn thờ hoàng gia, tôn kính các thành viên trong hoàng tộc. Vì vậy khi đến thăm đất nước này, bạn không được chế giễu, trêu chọc hay có bất kỳ cử chỉ thiếu tôn trọng nào đối với nhà vua hoặc các thành viên hoàng tộc. Nếu là người văn minh lịch sự thì chắc chắn ai cũng làm được thôi đúng không nào? Thứ năm, phải xin phép để chụp ảnh. Thực ra đây không chỉ là quy tắc ở Campuchia mà khi đến bất cứ nơi đâu trên thế giới, bạn cũng nên làm điều này vì hiển nhiên nó là phép lịch sự tối thiểu. Bạn nên tinh ý nhận ra cảm xúc của người chủ để biết người ta có cho phép mình chụp ảnh hay không nhé. Có thể đối với nhiều nước khác, nụ cười thể hiện sự tán thành, đồng ý. Nhưng đối với người Campuchia, nụ cười thường là dấu hiệu của sự e ngại, giống như cười trừ ở Việt Nam vậy. Tuy nhiên, nhiều du khách thường hiểu sai hàm ý nụ cười này, tưởng rằng họ đã đồng ý và tiếp tục chụp ảnh mà không biết những hành động của mình có thể khiến họ khó chịu. Đặc biệt, người Campuchia rất ghét chụp ảnh 3 người. Họ cho rằng người đứng ở giữa sẽ gặp vận rủi nên đừng dại gì mà rủ thêm người thứ ba nữa nhé.
Tuy việc phạm phải điều cấm kỵ này thì cũng không đến nỗi bị phản ứng quá gay gắt, nhưng nhập gia tùy tục thì vẫn luôn là tốt nhất. Thứ 6. Chắp tay chào hỏi. Bạn nghĩ rằng chỉ có Thái Lan mới chắp tay khi chào hỏi ư? Có lẽ vì hình ảnh này quá quen thuộc trên các bộ phim Thái mà thôi. Tuy nhiên thì nhiều người lại không biết rằng Campuchia cũng có văn hóa chắp tay chào hỏi này. Người Campuchia có phương thức chào hỏi gọi là Sompia, là hai tay chắp vào nhau để trước ngực như cầu nguyện và đầu hơi cúi nhẹ. Kiểu chào này được người Khmer sử dụng đối với những người có cùng địa vị xã hội hoặc cao hơn. Nếu được người khác chào, tất nhiên bạn cũng nên đáp lại như vậy khi chào hỏi. Bạn cũng có thể bắt tay khi chào hỏi, nhưng tốt nhất vẫn nên chào Sampia trước khi bắt tay. Hãy nhớ kỹ thói quen này nhé, không nên quá hấp tấp hay tay bắt mặt mừng như tại Việt Nam. Vừa thể hiện sự tôn trọng văn hóa nước láng giềng, vừa giúp người Việt Nam ghi điểm trong mắt bạn bè quốc tế, đúng không nào? Thứ 7. Không được chạm vào đầu trẻ em. Ở Việt Nam, bạn thường thấy mọi người hay xoa đầu, cưng nựng những đứa trẻ đáng yêu. Nhưng nếu làm hành động này ở Campuchia thì bạn đã gặp rắc rối to rồi đấy. Theo quan niệm của người Campuchia, đầu trẻ em là nơi rất linh thiêng, chỉ có thánh thần và cha mẹ chúng mới được chạm vào. Vì vậy, bạn tuyệt đối đừng xoa đầu trẻ em ở Campuchia để tránh gây thất lễ. Nếu bạn không biết trước mà lỡ chạm vào đầu trẻ em thì cũng không đến mức bị quát mắng hay đuổi đánh như kẻ phạm tội đâu, nhưng bạn nên tỏ ra là một người du lịch có văn hóa nhé. Thứ 8. Không được bắt chéo chân. Tưởng chừng đó là hành động hết sức bình thường đúng không? Vì ở Việt Nam, số người có thói quen này thì nhiều không kể hết. Tuy nhiên, một sự thật là không phải quốc gia nào cũng có văn hóa và hành vi chuẩn mực giống nhau. Khi đến chùa hoặc nhà của người Khmer, bạn nên chú ý không ngồi bắt chéo chân, mà thay vào đó là ngồi với cả hai chân đặt ở một bên. Người Campuchia vốn rất thân thiện và mến khách, nhưng họ cũng không ngại tỏ thái độ nếu bạn có những cư xử không đúng mực đâu nhé. Thứ 9. Trang phục khi du lịch. Như các bạn thấy đấy, đi du lịch là khoảng thời gian thoải mái nhất khi chúng ta có thể thỏa thích ăn uống, khám phá hay diện các trang phục theo sở thích, tự tin thể hiện cá tính và phong cách của bản thân. Tuy nhiên khi đến Campuchia thì khoản ăn mặc này bạn nên tiết chế lại cho hợp với văn hóa ở đây nhé. Không phải lúc nào cũng có thể diện những bộ cánh sexy hay quá hở hang đâu. Nếu tham quan các ngôi chùa, cung điện hoàng gia, hãy chú ý ăn mặc thật giản dị, chỉnh tề, không mặc quần sóc hoặc váy ngắn. Đặc biệt là bạn nên mặc quần áo che kín vai và chân. Trong lúc đi khám phá các địa danh du lịch, bạn hãy mang một chiếc khăn grama theo bên mình. Đây là loại khăn tựa như khăn rằn của Việt Nam và bạn có thể quấn xung quanh đầu và cổ nhằm tăng thêm chút bụi bặm cho bản thân. Hoặc che nắng cũng rất hiệu quả. Thứ 10. Nhà vệ sinh ngồi xổm. Nghe xong mà thấy ái ngại quá nhỉ? Chắc chắn nhiều bạn không ngờ thời buổi này rồi vẫn có nhà vệ sinh ngồi chồm hổm đúng không? Vậy nhưng bạn sẽ sốc nặng khi bắt gặp những hình ảnh này khá nhiều ở Campuchia đấy. Hãy chuẩn bị tinh thần vì bạn có thể phải đối mặt với nhà xí lạc hậu này bất cứ lúc nào. Bởi hiện nay, nhà vệ sinh ngồi chồm hổm ở Campuchia vẫn còn rất phổ biến. Do đó, bạn phải tranh thủ thời cơ sử dụng nhà vệ sinh tại các khách sạn, trung tâm mua sắm trước khi bắt đầu chuyến tham quan đi nhé. Nếu đang di chuyển trong chuyến hành trình dài mà có nhu cầu phải đi vệ sinh dọc đường thì bạn hãy quan sát thật kỹ, tuyệt đối tránh những chỗ có bảng hiệu, hãy coi chừng bom mìn. Rất nhiều điều kỳ lạ ở Campuchia mà trước nay bạn không thể ngờ tới đúng không nào? Chắc chắn lần đầu du lịch đến đây, không ít người sẽ phải bối rối và đôi khi còn vô tình phạm phải những điều kiêng kỵ. Dẫu biết nhập gia tùy tục không hề đơn giản, nhưng hãy cố gắng giữ thái độ niềm nở và ứng xử văn minh nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.